Rất là chào mừng tất cả các bạn sinh viên DOT đã có mặt trong buổi seminar ngày hôm nay. Và lời nói đầu tiên thay mặt cho Most Company xin gửi đến các bạn lời chào mừng thân thương nhé. Các bạn thân mến, chúng ta đã biết rằng là công nghệ thông tin sẽ là một lĩnh vực đi đầu trong tương lai, cũng như là AI cũng sẽ là những xu hướng và xu hướng đi đầu. Và ngày hôm nay thì khoa học máy tính cùng với công ty Most Company tổ chức buổi workshop này với mong muốn là chia sẻ với các bạn những thông tin về AI, những định hướng cũng như những cơ hội việc làm để chúng ta có thể là apply trong ngày hôm nay. Và đó cũng chính là lý do chúng ta có mặt trong buổi workshop ngày hôm nay ạ. And next, we would like to introduce Mr. Lion, CTO Most Company. Hello, guys. Nice to meet you. I think I don't know about the Vietnamese, but I believe that these guys in here they are genius and smart guys. So I'm 100% sure that you will understand my mission. So I will try to say. I'm from the South Korea, and I have been to the 8 year the Vietnam, and I currently we are working with 15 the country, the not only Vietnam, the Nepal, Bangladesh, India, Pakistan, and we have worked with the Africa, so the Nigeria and Benin and the Kenya, and also we are working with the Europe country, the Georgia, Turkey, and so we are multiple country we are working in. And I've been to the India and the Pakistan and the Indonesia, and now I come to Vietnam because we thought that we have worked now the many Vietnamese, the Pham and Thuy and Tam Pham. They are Tam Pham and the Pham. They graduated to this university, and then we know that they has a leadership that was different from the other country. Of course, the other country also they has a leadership. That is why we are working. I believe that the depends on the person, the each member, each talent, each person, they should have a potential and their leadership. But we think that the Vietnam, they has more potential. That is why we come and we join today. We hope that today the session will bring good insight to Europe and then it make some value to for your career. Thank you for listening to me, and I will toss it to the Mr. Pa. Và bên cạnh đó sẽ là anh diễn giả trong ngày hôm nay xin được trân trọng giới thiệu anh Lê Tân Hoa, thạc sĩ AI sẽ là giới thiệu cho ngày hôm nay ạ. Okay, anh sẽ nói tiếng Việt trước ha. Rồi đầu tiên xin cảm ơn các bạn sinh viên năm 3, năm 4 sắp tốt nghiệp đến tham dự cái buổi seminar ngày hôm nay. Rất cảm ơn các bạn đã bỏ thời gian để tham gia với công ty về cái buổi workshop này. Okay, and today I am very, very honored to stand here to share with you about role of AI. And I think here we are more than 50 students from USD. So I will speak in Vietnamese in the main session, and I will demonstrate our product which can break the language barrier. When I speak in Vietnamese and the application can auto translate in real time to English to our member on online gather time can understand what I am saying. Yeah, and so I will start with Vietnamese rồi. Ok, thì cảm ơn các bạn một lần nữa ha. Thì hiện nay thì mình đã bật cái ứng dụng lên rồi, thì có thể là mình sẽ khó chia sẻ đây một tí, nhưng mà một chút xíu nữa trong phần trình bày của mình thì mình sẽ chia sẻ về cái ứng dụng Medrat này sau ha. Rồi, cảm ơn các bạn nhiều. Thì giới thiệu lại với các bạn một lần nữa thì mình tên là Pha Lê Tân, thì tiếng Việt là Lê Tân Pha ha, nhưng mà thường nói ngắn gọn gọi là Pha Lê. Pha Lê thì tiếng Anh đó là Bristol, thì mình cũng hay được các bạn gọi mình là Bristol ha, nghe nó sang sang, nhưng mà Pha Lê thì tên của hơi giống nữ ha. Thì mình là một Master of Engineering in AI, thì mình tốt nghiệp ngành thạc sĩ về AI tại Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên mình là cựu sinh viên của UAT.
Thì việc mà tốt nghiệp đại học tại UIT thì đem lại cho mình rất là nhiều sorry, mình mặc cái mắt lên cái ha. Dạ. Thì việc tốt nghiệp tại UIT á, thì đã mang lại cho mình là rất là nhiều kiến thức nền tảng vững chắc về AI nói riêng và khoa học máy tính nói chung, về các kiến thức về lập trình, xây dựng ứng dụng và ok, thank you các bạn. Yeah. Thì về quan trọng là kiến thức về nền tảng lập trình và ứng dụng nó trong các sản phẩm thực tế thì tại UT thì mình nghĩ là hiện nay nó đang là một trong những cái trung tâm đào tạo hàng đầu về software engineering và AI engineering. So vì thế cho nên là mình rất là tin tưởng vào các bạn đang ngồi ở đây. Chúng ta sẽ là một cái mầm non mới, nhưng mà chúng ta sẽ có những cái kiến thức nền tảng thật là vững chắc để trang bị cho cái sự nghiệp của mình sau này và góp sức của mình vào cái việc phát triển của cái ngành AI hiện tại ha. Thì cái phần seminar hôm nay mình sẽ nói về là cái vai trò của AI. Thì cái này nó hơi chung chung, nhưng mà trong cái phần giới thiệu sắp tới của mình mình sẽ đi chi tiết vào là AI ở đây mình có thể nói về tập trung về những cái domain nào, và mình sẽ có thể ứng dụng AI trong các cái cách của mình dùng sau này như thế nào để nó hiệu quả nhất. Thì phần trình bày của mình gồm có 4 phần chính. Đầu tiên nói về tổng quan về AI, tình hình AI hiện tại ha. Và thứ hai là sẽ nói về những cái mà cái ngành công nghiệp hoặc là những cái ứng dụng của AI trong các sản phẩm thực tế như thế nào. Phần thứ ba nó sẽ nói về cái vai trò của AI tại Mid Company. Và phần cuối cùng là mình sẽ bàn về AI và the future world. Thì liệu AI nó có thể thay thế mình không anh? Yeah. Thì trước đây thì các bạn học AI hay là học khoa học máy tính thì sẽ thường thấy những cái keyword như mình show ra ở đây. Trong đây có các bạn nào học hết tất cả các môn này chưa? Học một vài môn trong đây? Yeah, cool. And hiện nay tốc độ phát triển của AI nó đang cực kỳ nhanh, và nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều tới cái công việc của tụi mình làm. Thì ở đây là trước năm 2020 thì các bạn sẽ thấy là đa số các anh chị của mình đi làm AI thì sẽ nghe tới cái việc là làm AI engineer, machine learning engineer, right? And bây giờ chúng ta sẽ có những cái từ mới hơn, như là không biết có ai nghe về prompt engineer chưa? Có rồi đúng không? Yeah. Thì đây là cái cụm từ này nó mới chỉ xuất hiện vào cuối năm 2023 và đầu 2024 thôi. Tức là nó cực kỳ mới. Và có ai biết là prompt engineer sẽ làm cái gì trong đó không? Có bạn nào chia sẻ không? Ok, tí mình chia sẻ sau ha. Rồi, thì về những cái keyword mình show ra ở đây là theo thứ tự ha. Ban đầu chúng ta học về machine learning, deep learning, NLP, computer vision. And sau đó chúng ta sẽ tiến hóa lên, chúng ta sẽ gặp những cái trend hơn. Ví dụ như là LM. You don't use mic. That's just I think the mic is not work. Yeah, not work. Work. Okay, I will try again. It's fine. It's fine. Okay. It's fine, no problem. Rồi, thì tình hình hiện tại là chúng ta đi làm thì chúng ta sẽ nghe nhiều nhất về là những cái việc mà chúng ta có thể làm được, như là LM Engineer, Firm Engineer và MLOps Engineer. Nhưng mà trong tương lai thì có thể chúng ta sẽ nghe cái từ là AGI Engineer. Ở đây có các bạn nào biết là AGI là gì không ạ? Yeah, quá tuyệt vời. Yeah, well,
Dạ, xin chào anh ạ. Em theo em được biết thì AGI viết tắt cho từ Artificial Generated Intelligence. Yeah, cool. Nói thêm luôn. Dạ, nó chủ yếu nó sẽ focus vào một con chatbot mà nó có cái insight knowledge của nó là nó bao gồm phạm vi rộng ở nhiều lĩnh vực ạ. Yeah, cool. Rồi bạn nói rất là chính xác ha. Thì đó là cái AGI. Thì hiện tại là có trong ngành AI của mình có ai học về cái này chưa? Anh này hả? Rồi chia sẻ đi. Sao vậy? Rồi ok. Thì hiện tại thì cái đích đến của mình nói về AI thì nó sẽ là AGI. Tuy nhiên với sao? Tí nữa. Ok. Thì hiện tại là chúng ta sẽ cái đích cuối cùng của mình là AGI ha. Nhưng mà theo những cái người làm AI hiện tại thì chúng ta cách cái điểm này nó khá là xa. Tuy nhiên với tốc độ hiện tại mà mình học và mình làm thì mình nghĩ cái con AGI này nó sẽ xuất hiện trong tầm khoảng 2025 hoặc 2026 thì nó sẽ xuất hiện. Và hiện nay là có những cái mô hình AI mà nó tiệm cận với thằng AGI này. Đầu tiên chúng ta sẽ có GPT-4 và chúng ta sẽ có những cái model liên quan tới Vision LLM. Vision LLM là những cái model mà nó sẽ tập trung vào cái việc là xử lý cùng lúc hình ảnh và âm thanh, thậm chí là nó có thể xử lý luôn cả giọng nói. Thì nó là gần tiệm cận với AGI nhất. Tuy nhiên là nó chưa có khả năng độc lập về suy nghĩ. Thì khi nào mà một cái mô hình Vision LLM mà nó có khả năng độc lập về suy nghĩ thì lúc đó nó chính xác nó sẽ là AGI. Và hiện nay theo thống kê thì những cái người mà làm về AGI là toàn là những cái người mà thuộc dạng top 1 thế giới về AI. Họ rất là giỏi và họ làm ra những cái thứ mà như tụi mình là khó có thể mà hiểu được hoặc là theo kịp. Đó là cái mà tình hình phát triển của AI hiện tại ha. Rồi về tiếp theo thì sẽ có một cái session khá là thú vị ha. Sẽ có một câu hỏi là hãy liệt kê những cái ngành công nghiệp mà AI đã được apply. Thì ở đây thì có bạn nào cho mình một vài cái keyword về cái này không? Cho mình xin cái tay. Phát biểu tí có quà nha các bạn. Em nữa hả? Em có quà rồi em. Cho mấy bạn khác đi. Dạ, thì hiện tại theo em được biết thì AI nó cũng đã áp dụng vào một số lĩnh vực như là healthcare, education hoặc là về industry, heavy industry công nghiệp nặng, Ok. dạ, hoặc là về agricultural, nông nghiệp. Ok. Vâng, em chắc biết được nhiêu đó. Cho xin một câu hỏi nữa nha, tại vì nãy anh lỡ anh bấm vào cái like nó có kết quả nữa, cho nên là anh hỏi thêm một câu nó sau một tí ha, để cho nó fair với mấy bạn ha. Thì theo em chọn một cái ngành công nghiệp mà có ứng dụng AI và em nói một cái bài toán trong cái ngành công nghiệp đó thử. Dạ, thì hiện tại luôn bọn em đang làm đồ án của môn tư duy trí tuệ nhân tạo là AI 2 thì bọn em làm về mảng nông nghiệp thì nó sẽ là bài toán phân bố, gọi là tính toán lượng nước cũng như là các thông số sao cho hợp lý nhất với lại cái tốc độ sinh trưởng của cái cây trồng để kiểu là nghiên cứu lại cây đó nó ok nhé. Cool. Và tuyệt vời ha. Em đi theo thầy nào vậy? Dạ không, cái này là bộ đồ án của môn học thôi. Môn học thôi hả? Là chưa có thầy hướng dẫn mà tự làm được vậy luôn. Tuyệt vời. Bạn khá là giỏi ha. Rồi chúc mừng bạn. Này lý thuyết. Rồi ok. Cảm ơn bạn nhiều ha. Ok thì như chia sẻ của bạn thì
AI đã được apply vào rất là nhiều ngành công nghiệp khác nhau và nó cũng có rất là nhiều bài toán nó đã được giải quyết. Về y tế, về chăm sóc sức khỏe thì trước khi mà có AI á, thì mình chẩn đoán bệnh là nhờ bác sĩ chẩn đoán, đúng không? Thì bây giờ là có những cái ứng dụng chẩn đoán bệnh qua hình ảnh bằng AI mà có độ chính xác được quảng cáo là tới 99%, tức là nó mà vô nó mình bệnh đó là nhiều khi mình bệnh thiệt á, 99% ha, thì được quảng cáo thôi, còn về thiệt hay không thì anh cũng không biết nữa. Và về finance thì trong finance thì có những cái ứng dụng mà ở đây có ai đầu tư chứng khoán không ạ? Ở đây có bạn nào là chiến thần đầu tư chứng khoán không? Yeah, không, nói chung là mấy bạn còn ngại ha. Thì tại vì nếu mà giơ tay lên biết đại gia, sao đại gia mới chơi chứng khoán chứ, đúng không? Yeah. Thì trong chứng khoán thì sẽ có những cái con bot, những cái AI bot, nó có thể phân tích thị trường, nó có thể đưa ra cái lời khuyên cho cái nhà đầu tư có nên xuống lệnh hay không. Nó khuyên thôi nhưng mà xuống là mình quyết định ha. Nếu mà thắng thì mình có tiền, thua là mình mất tiền, còn nó không có liên quan gì hết. Thì đó là cái AI trong finance ha. Về retail thì chúng ta sẽ thấy những cái ứng dụng điển hình nhất là của Amazon. Amazon hiện nay là có những cái shop mà chúng ta có thể vào và mua sắm, mình lấy hàng hóa, mình đi ra ngoài luôn, mình không cần đứng lại quầy thanh toán. Trong lúc mình lấy cái hàng đó thì có những cái camera nó quay lại và nó tính tiền luôn vào cái tài khoản của cái người dùng đó luôn rồi. Thì cực kỳ tiện lợi ha, không cần phải chờ thanh toán ha. Và về trong retail, về phần công nghiệp những ngành công nghiệp thì nãy bạn có chia sẻ rồi, bạn không biết bạn tên gì ha? Bạn Bảo chia sẻ rồi ha. Thì trong cái ngành nông nghiệp của bạn thì bạn có thể ứng dụng AI để phân tích, để đưa ra được cái giống cây trồng nào mà có thể là tốt nhất cho cái chất lượng đất đó, đúng không? Ok. Rồi về transportation, ở đây có ai có biết là transportation AI nó sẽ là cái gì không ha? Em ạ. Ok. Dạ theo em về lĩnh vực transportation thì một trong những ứng dụng của AI chính là xe tự động ạ. Còn gì khác không? Không, cái phần xe tự động ở Việt Nam chưa có, em nói thử cái Việt Nam có rồi đi. Về mình chắc là mình tính chuyển khoản nhanh lên. Chưa đúng, suy nghĩ kỹ lại. Không, hãy nhường cơ hội cho người khác. Ok, nhường cơ hội cho người khác đúng không? Ok, mời em. Như là hồi nãy nói thì ta ứng dụng ở trong phạt nguội hoặc là trong hàng không thì có dự đoán các chuyến bay trễ như vậy. Ok, nó cũng là một ý sao đúng ha. Phạt nguội không đúng lắm. Ý sao đúng. Ok, cảm ơn bạn nha. Thì hiện nay chúng ta có thể thấy là như bạn nói là có thể là dự đoán chuyến bay. Cái này thì nếu mà không biết trong đây có ai là biết phó giáo sư tiến sĩ Quảng Thành Thơ không? Chắc mọi người biết mà đúng không? Chưa hả? Vậy thì thầy Thơ là thầy đã làm cái bài toán đó đó. Thầy làm bài toán đó cho sân bay ở bên nước ngoài và Hay là sân bay nước trong nước? mà sân bay nước hả? Ôi, kiếm được tiền không em? Đang làm luôn. Ồ, đại gia. Thì thầy Thơ là thầy làm ở đây cách đây rất là lâu rồi, mà thầy dùng decision tree để giải quyết cái bài toán là dự đoán chuyến bay trễ như bạn vừa đề cập ha. Và ở Việt Nam có một cái ứng dụng mà nó chắc mọi người không nhận ra, đó là bên những cái mà những cái đơn vị mà ship hàng ShopNow rồi Shopee Fresh Express hay là giao hàng nhanh đó, thì những cái đơn vị đó họ ứng dụng AI để họ định tiến cái tuyến đường giao hàng sao cho cùng một khoảng cách họ có thể giao được nhiều hàng nhất có thể, họ có thể tối ưu được cái chi phí bằng AI. Và phần số 6 là education thì nó quá rõ ràng ha, thì chúng ta có thể dùng AI để học tập những cái ứng dụng học tiếng Anh, những cái ứng dụng học lập trình, thì dùng AI để biết xem là mình có nói phát âm đúng hay không,
mình dùng AI để biết xem là mình có cái chương trình đó nó có tối ưu chưa, nếu chưa tối ưu thì cần tối ưu như thế nào, thì cũng là một cách dùng AI ha. Và cuối cùng á, là cái phần số 7. Số 7 hơi lạ lạ để hỏi câu này cho bạn có bạn nào trả lời không? Ai muốn nhận quà giơ tay? Không nhận quà đúng không? Thôi giờ bỏ qua nha. Không nhận quà bỏ qua nha. Có những ánh mắt muốn nhận quà nè. Chuẩn bị giơ tay được 50% rồi. Đang Google khí thế luôn. Cái chưa? Rồi, ok, chính thức tiếp cái câu hỏi này ha. Thì cái Cloud9 Learning này á, nó sẽ là giúp cho mình là giống như là tự phát triển bản thân bằng AI. Tự biết bản thân là sao? Là như hồi nãy có đề cập về cái education ha, có thể ứng dụng AI trong education. Nhưng mà trong thực tế á, là đối với những ứng dụng AI á, thì thường đó là mình sẽ học một mình học với AI, mình phát triển các kỹ năng của bản thân bằng AI. Thì ở đây á, là mình tận dụng những cái công nghệ AI như là ChatGPT để mình học những cái vấn đề mới, để mình nâng cái skill của mình lên. Và bằng cách này á, thì cái tốc độ mà mình học á, thì mình học rất là nhanh ha. Nó khác với việc á, là học mà hỏi thầy hoặc là học mà hỏi bạn. Ở đây á, mình học mình hỏi AI. Thì giờ có cái thuật ngữ đó không? Ở Việt Nam mình thì hiện nay á, cũng xuất hiện khá là nhiều rồi đó. Các bạn học rất là nhanh công nghệ mới mà không cần phải đi hỏi bạn hoặc hỏi thầy ha. Đó là một ý. Okay. Session mình nghĩ ở đây sẽ là thú vị nhất, tại vì mình sẽ có cơ hội giới thiệu các sản phẩm mà hiện nay Musk Company đang xây dựng ha. Thì đầu tiên á, đây là cái sản phẩm gọi là Maverick, với slogan là We take care of your communication. And cái từ nhỏ nhỏ dưới tới có ai đọc được không ta? Yeah, và mắt rất là tốt. Cảm ơn bạn, tại vì mình đọc không được. Thì với cái ứng dụng này á, thì mục đích của công ty khi build ứng dụng này á, là mình sẽ dùng cái ứng dụng này để nói chuyện với các bạn người nước ngoài. Ở đây mình không nói là tiếng Anh ha, tiếng Anh nó là quá cái ngôn ngữ nó là ngôn ngữ chung rồi. Thì mình phải biết tiếng Anh để mình nói chuyện ở môi trường quốc tế. Tuy nhiên giả sử như giờ mình nói chuyện với có một người bạn người Trung Quốc chẳng hạn, mình muốn nói chuyện với bạn đó, mình biết tiếng Anh nhưng mà bạn đó không biết tiếng Anh, bạn chỉ biết tiếng Trung Quốc thôi. Rồi mình chỉ biết tiếng Việt, chỉ biết tiếng Anh thôi, giờ nói bạn không hiểu. Mỗi lần mình chat với bạn bạn phải copy cái tin nhắn đó ra Google Dịch, xong cái Google Dịch nó trả lời lại. Thì gần như là nó sẽ mang nghĩa thuần nghĩa đen ha, dùng cái từ là Google Dịch là nghĩa đen ha. Thì nó sẽ gây hiểu lầm khi mà có những trường hợp gây hiểu lầm khi mà dịch từ tiếng native language sang ngôn ngữ của bạn. Thì bây giờ cái ứng dụng này nó sẽ ứng dụng những cái công nghệ AI về LLM, về big recognition, về những cái ứng dụng đó nó sẽ chuyển hóa cái ngôn ngữ của mình thành một ngôn ngữ khác, nhưng mà nó sẽ dựa trên cái ngữ cảnh. Cái lúc mình nói chuyện thì nó sẽ dịch ra một cái nghĩa rất là tốt hơn so với việc là mình Google Translate ha, và nó tiện hơn rất là nhiều.
Nhưng hiện tại á, thì anh đang nói tiếng Việt đúng không? Nhưng mà nó sẽ được dịch real time sang tiếng Anh để cho các bạn đang join online nghe được và hiểu được. Thì cái giao diện của cái chương trình chính là như vậy ha. Ở đây á, mình sẽ có những cái tính năng chính như là thấy chat là thấy rồi không? Khi mình chat ở đây á, thì giả sử như mình chat tiếng Việt đi, cái ngôn ngữ mình chọn là Korean, thì nó sẽ dịch ra là khi mình chat đó, nó sẽ dịch ra cái từ Korean ở dưới đây, và với một cái nghĩa rất là chuẩn, bởi vì cái chương trình này nó không dùng Google dịch để nó dịch mà nó dùng LLM để nó dịch ha. Rồi về ứng dụng trong meeting thì hiện nay á, là trong các cuộc họp á, thì mình sẽ nói chuyện với nhau, mình teamwork, thì các member sẽ chia sẻ với nhau ha. Tuy nhiên á, là sẽ khó tránh khỏi cái vấn đề á, là một bạn nói rất nhiều nhưng mà thành viên khác không hiểu. Ở đây có ai làm việc nhóm mà bị cái trường hợp đó chưa ta? Tức là một bạn chia sẻ rất nhiều, làm việc rất nhiều, tuy nhiên các bạn còn lại không hiểu vấn đề đó. Thì cái ứng dụng này nó sẽ giúp mình hiểu bằng cách là mình chọn cái tính năng là AI support và mình explain cái câu nói của bạn. Ví dụ như bạn nói một cái framework Spring Boot chẳng hạn, mình đang học lập trình tốt, bạn nói về Spring Boot mà mình chưa biết Spring Boot là gì, mình ở đây mình hỏi bạn đang nói gì ạ? Thằng bạn tôi đang nói gì vậy? Thì LM nó sẽ trả lời là bạn này đang đề cập đến Spring Boot. Spring Boot là một framework của Java chẳng hạn, nó có tác dụng cái gì, thì khi đó mình sẽ hiểu ngay mà không cần phải copy keyword đem ra Google để hiểu ha. Đó là một ứng dụng khác của cái ứng dụng Minecraft này. Rồi một cái ứng dụng tiếp theo nữa là summary toàn bộ cái meeting đó. Thì cái việc mình làm việc nhóm á, là khó tránh khỏi là cái việc là khi một nhóm có 5 thành viên chẳng hạn, nhưng mà lúc họp có 4 người thôi, cái người còn lại bận đi chơi với bồ. Nhưng mà giờ mình để rớt môn thì tội nó quá, đúng không? Thì thầy sẽ hỏi là đích đại một bạn lên thuyết trình về cái đồ án của nhóm nào, nhưng mà cái bạn đó bạn đi chơi với bồ mà bạn không biết, thì trước nếu mình không dùng một cái ứng dụng nào hết thì có thể là bạn nó sẽ rớt môn ha. Nhưng mà đối với cái ứng dụng này mình có thể là sử dụng tính năng là summarize cái cuộc meeting đó để cho bạn có thể hiểu, và khi bạn hiểu rồi bạn có thể trả lời thầy để bạn qua môn ha. Cái này nó vui thôi nha. Rồi tiếp theo về cái phần đâu rồi, đọc không được luôn á. Ok, về Last Supporter thì ứng dụng này build một cái application hướng đến đối tượng là doanh nghiệp và người dùng phổ thông. Tuy nhiên á, là hiện nay nó đang tập trung vào doanh nghiệp nhiều hơn, cho nên nó có những tính năng để tích hợp vào cái ứng dụng Slack. Ứng dụng này là ứng dụng chat doanh nghiệp. Không biết trong cái thành viên tham dự seminar hôm nay có ai dùng Slack chưa? Có ai dùng ứng dụng Slack chưa? Có rồi đúng không? Ok, thì đó là ứng dụng chat trao đổi công việc dành cho doanh nghiệp. Thì cái ứng dụng này tích hợp rất là sâu, tương tự như cái việc là Real Time Translate ở trên giao diện web, giao diện ứng dụng, thì ở trên Slack nó cũng có giao diện tương tự để giúp cho các thành viên có thể nói chuyện với nhau một cách dễ dàng hơn. Rồi, đây là một ứng dụng khá là general khác. Thì ở đây nó sẽ có một câu hỏi ăn quà. Không biết là các bạn có biết là hiện nay á, là chatbot của mình á, mình xây dựng một cái ứng dụng mà chat to bot á, thì nó có những công nghệ nào, và giả sử như vậy mình có một cái màn hình như thế này ha, có những cái tin nhắn giữa user và AI bot, thì khi các bạn nhìn vô, các bạn có biết được là mình cần phải biết những cái gì để xây dựng lên ứng dụng này không? Một bạn giơ tay. First come first serve đi ha. Ok. Khoan, là gửi cái là phải nói đúng hết tất cả mới được quà nha.
Theo cái nhìn của em thì hôm nay khi mà build một con chatbot cho một cái domain specification thì thường người ta sẽ sử dụng những framework hỗ trợ trong cái việc mà tức là nó sẽ hỗ trợ tốt trong cái để mà dùng những cái RAG Retrieval Augmented Generation, thì người ta sẽ đưa vào những cái document, những cái tài liệu khi về cái domain đó, thì qua cái quá trình mà indexing của RAG thì người ta sẽ đưa qua một LLM trả lời, thì cái đó thì nó sẽ trả lời được cho cái domain mà họ ứng dụng là đó. Ok. Rồi bây giờ anh cần em tóm tắt lại. Mình có những công nghệ nào? Đầu tiên là LLM. LLM. Rồi gì nữa? RAG Retrieval Augmented Generation. Rồi, gì nữa? Và framework mà tích hợp cái RAG Llama Index và Langchain. Rồi, ok. Còn gì nữa không? Về phần UI thì có thể dùng một số open source phổ biến như là Web UI. Roti nữa. Ok, Web UI. Backend mình dùng gì ta? Backend thì có thể dùng Fast API kết hợp với Llama Index để mà build được cái service chatbot như này. Yeah, ok, cool. Bạn là sinh viên năm mấy? Dạ, năm 3. Ok, tuyệt vời ha. Năm 3 mà phân tích được một cái sản phẩm như thế này là quá ok luôn. Tại vì mình đang yêu cầu bạn một cái công việc thường dành cho level solution architect ha. Nhưng mà điệp ra như bạn thì là quá tuyệt vời luôn. Cảm ơn bạn nha. Cho bạn một tràng vỗ tay ha. Rồi, mong mấy bạn thông cảm nha, tại vì cái phần xử lý tiếng nói của mình á, nếu mà có echo á thì nó sẽ khó hơn nhiều ha, mà bây giờ nó đang ở cái nó thu theo cái mic của mình nè, mình đang đeo tai nghe để nó thu, để nó chuyển từ giọng nói của mình sang văn bản nó sẽ gửi đi lên cái ứng dụng để cho các viewer khác coi ở trên online ha. Thì hồi nãy mình thử á, thì dùng mic ban đầu á, nó dùng được là do cái phòng của mình á, nó ít người, cái tiếng vang nó không nhiều, nhưng mà hiện tại á, là tiếng vang nó khá là nhiều, và cái chất lượng của cái kết quả của nó hơi là thấp ha. Hết hơi rồi. Rồi, nói gì nghe được mấy bạn. Rồi, cảm ơn mấy bạn nha. Thì cái ứng dụng tiếp theo mà ở Mid Company có xây dựng đó chính là OCR. Thì hiện nay á là computer vision rất là phổ biến ở nhiều cái ngành công nghiệp và lĩnh vực khác nhau ha. Và cái ứng dụng phổ biến cũng là mình đang đề cập tới đây là OCR. Thì OCR là viết tắt có câu hỏi có quà cho các bạn ha. Thì không biết là ở đây có ai có thể tự tin trình bày cho mình biết là OCR là gì và người ta thường dùng OCR để làm gì không? Hồi nãy giờ khu vực ở giữa nhiều rồi ha, cho bên đây đi ha. Rồi, bạn đứng lên nói. Dạ, thưa anh là OCR là viết tắt của từ là Optimal Character Recognition. Thì một số ứng dụng của OCR như là số hóa tài liệu này, hoặc là phục vụ cho quá trình eKYC như là đọc căn cước công dân hay là chứng minh nhân dân, là một số thứ đó, nói chung là có thể đọc được chữ trên các từ hình ảnh này. Ok, cool. Còn ý anh muốn biết là bây giờ em có làm OCR bao giờ chưa, và nếu bây giờ anh yêu cầu em là mô tả các bài toán ứng dụng AI trong OCR thì em có thể mô tả chi tiết hơn được không? Em từng làm OCR ở công ty rồi, nhưng mà mô tả chi tiết hơn là sao? Ví dụ như OCR là viết tắt của cái cụm từ là nhận diện ký tự văn học đúng không? Thì bây giờ trong cái bài toán OCR thì mình sẽ apply những cái technology nào về AI? Thì sẽ thường là một công đoạn, một file cho OCR là gồm là một mô hình để detect chữ. Tiếp theo là recognize là đọc được cái chữ trong khi mà sau khi detect ra. Thường Rồi, cái step là cơ bản nhất đúng không? Dạ. Vậy thì theo em trong cái phiên bản mà production của những công ty người ta bán cái sản phẩm này nè, thì nó có thêm cái bước nào nữa không? Sẽ có những bước pre-process và post-process để xử lý các quá trình mà sau khi detect và recognize để trả về API cho người sử dụng. Ok, tức là nó sẽ có thêm những cái bước tiền xử lý và hậu xử lý để cho kết quả nó tốt hơn đúng không? Dạ. Yeah, cool. Bạn này
vững kiến thức ha. Nhiều khi khi đi phỏng vấn á, mà gặp anh sẽ hỏi những câu như vậy là em pass rồi đó. Chúc mừng em. Rồi thì như bạn vừa chia sẻ ha, thì cái ứng dụng này á, là nó ứng dụng các bài toán trong computer vision để làm ra một cái sản phẩm mà có thể nhận diện được ký tự trong hình ảnh. Mục đích của nó là để số hóa tài liệu, hoặc là trong eKYC á, thì để đọc những thông tin từ chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân ha. Rồi đây là cái phần mà AI dành cho developer. Thì hiện nay á, là với sự phát triển của AOM, chúng ta sẽ thấy được rất nhiều các ứng dụng như là GitHub Copilot hoặc là Microsoft Copilot. Đây là những ứng dụng mà có thể giúp mình có thể coding nhanh hơn. Trong lớp mình có ai dùng cái ứng dụng đó chưa ta? Có ai dùng rồi giơ tay lên cái? Có không? Có ai không? Dùng cái Copilot. Yeah, có. 1 2 anh không? 3 ok. Có 3 người thôi đúng không? Thì anh dùng cái này để anh giới thiệu là nó khá là hợp lý rồi ha. Tại vì hiện nay á, theo anh thấy ở Việt Nam mình dùng những cái tool hỗ trợ này chưa có nhiều. Kể cả trong lớp học hoặc là ở trong các anh chị đi làm việc rồi thì nó khá là ít ha. Thì chủ yếu á, là do ở Việt Nam mình á, là thường á, là người ta sẽ không quan tâm tới. Tại vì người ta nghĩ á, là AI nó chưa đủ mạnh để nó có thể hỗ trợ mình làm ra những cái công việc trong thực tế, trong công nghiệp ha. Và nó cũng chưa có độ tin cậy cao khi mà trong công việc thực tế á, là họ sẽ có trách nhiệm với cái sản phẩm của họ tạo ra. Cho nên họ là không tin lắm. Họ không tin lắm. Thì trong cái buổi giới thiệu ngày hôm nay á, thì một tí nữa anh sẽ demo một cái phần mà anh sẽ dùng AI để build một cái trang web trong vòng 3 giây. Thông thường á, mình làm trang web á, mình sẽ có build phần front-end, back-end, rồi mình dựng nó là một cái server đúng không? Thì thường mình sẽ tốn khoảng 15 phút để mình build những cái phần đó nếu mình là một senior engineer ha. Mình làm rất là nhanh. Còn ở đây á, là đối với một cái level mà anh nghĩ là student thôi, mình là mới học thôi, mình chỉ cần tốn 3 giây để mình build ha. Thì tí nữa anh sẽ show demo xem build như thế nào. Ok, thì anh sẽ giới thiệu ha. Thì đầu tiên á, là ở Must tụi anh có build một cái sản phẩm tạm gọi là AI for Developer. Thì tụi anh sẽ dùng cái sản phẩm này á, là để đánh giá xem coi á, là cái chất lượng code nó có tốt hay không. Thường á, là khi mà các member submit code lên á, thì sẽ cần người review đúng không? Thì khi mình review á, thì mình cũng không biết được là cái code đó tốt hay chưa. Hoặc là mình không biết được là cái code đó có cần phải optimize cái gì không. Thì bây giờ á, là đối với AI á, thì nó sẽ check xem được cái việc đó. Và nó sẽ gợi ý mình để làm sao cho cái code mình nó lean hơn, nó bám theo convention hơn. Thì ở đây là một cái số ý mà theo mình á, là nó sẽ có tác dụng rất là lớn đối với cái cộng đồng developer. Đầu tiên á, là nó sẽ tăng cái năng suất của mình lên, nó hiệu quả hơn và mình làm việc với cái tốc độ nó nhanh hơn. Rồi nó có những cái phần như là code suggestion, nó sẽ gợi ý mình code. Mình chỉ cần yêu cầu bằng ngôn ngữ tự nhiên là tạo một cái function nào đó, nó sẽ tạo cái code cho mình. Mình có thể là dùng nó để viết document. Mình có thể là yêu cầu con AI á, nó có thể tạo cho mình một cái document để mình transfer cái code đó cho đồng nghiệp của mình, nó dễ hiểu hơn chẳng hạn. Rồi ok, đó là một số ý ha. Tí xíu nữa anh sẽ có phần live demo về cái này ha. Hiện tại á, là mình đang ở một cái màn hình của cái ứng dụng có tên là IntelliJ ha. Thì hầu hết các bạn sau này khi ra trường á, thì mình sẽ chọn cho mình một cái idea để mình lập trình. Thì IntelliJ là một trong những cái idea mà nó phổ biến nhất dành cho các bạn developer. Và ở đây á, là mình sẽ có một cái plugin nó tương tự như là GitHub Copilot. Tuy nhiên á, là ở đây á, mình sẽ thiết kế nó để nó phù hợp với nhu cầu của cái team mình hoặc là của công ty mình.
Đầu tiên á là mình sẽ thử hỏi xem coi là nó có thể làm được gì. Thì điểm mạnh của các cái chương trình này á thì mình dùng một cái model gọi là một câu hỏi cho các bạn. Theo các bạn thì cái model AI nào có thể coding tốt nhất hiện nay? Đếm 1, 2, 3 giơ tay đi. Bạn này giơ tay nhiều quá. Giờ lấy theo tốc độ ha. Yeah. Turn on the mirror. I got a towel, okay. Rồi, sẵn sàng chưa? Sẵn sàng chưa? 1, 2, 2,5, 3. Rồi, bạn ở dưới cùng giơ nhanh nhất nha. Bạn ở dưới cùng đeo kiến á, ngay cỏ cái cột á. Cho bạn cái micro đi, chị Mia cho bạn micro nghe không? Lama hả? Có câu hỏi khác, có câu trả lời khác không? Câu trả lời chính xác đúng không? Chưa chuẩn lắm. Rồi cơ hội dành cho một bạn tiếp theo. Chắc là chỗ này có gì hỗ trợ nha. Ý là cơ hội dành cho bạn tiếp theo. Thì phải là chính xác. Được không? Được nha. Vẫn là cũ nha. Nhớ không? Ok. 1, 2, 3. Bây giờ chắc là nhờ đội ngũ Mila hỗ trợ nha, bỏ tay xuống nha. Nếu như trước khi mà giơ lên mà giơ tay trước và học tính nha, bỏ tay xuống. Ok. 1, 2, 3. Sao chị thấy là cái khu vực này các bạn là nhiệt tình quá ha. Các bạn là bên trái bên phải các bạn. Mình có nhớ câu hỏi, mình có biết cách câu trả lời không ạ? Mình nhớ câu hỏi mình được trả lời không ạ? Nhớ không? Bên giữa nhiệt tình quá. Rồi mở nè. Rồi bây giờ chắc là Làm bên đằng giờ Dũng ta đọc lại câu hỏi để các bạn bên trái cùng bên phải nghe, tại bên giữa các bạn ở giữa nghe tốt quá, các bạn search nhanh quá. Pha ơi, bạn có thể mỗi thuật đọc lại cái câu hỏi để cho các bên trái bên phải cùng nghe. Đọc lại câu hỏi hả? Theo các bạn thì hiện nay cái model LM nào hỗ trợ coding tốt nhất? Rồi bên trái bên phải search được chưa? Rồi chắc bây giờ đi qua bên này để nhìn cho rõ nha. Cái này là lần giơ tay trước là sẽ không gọi nha. Rồi, các bạn search ra chưa? Sẵn sàng chưa? 1, 2, 3. Hết. Rồi, nhanh quá. Rồi bạn. Dạ nó gì là em nhận cơ sở AI. Cơ sở AI. Dạ vâng, tên của em là cơ sở AI. Cursor không phải là model. Cơ Chơi lại không hay là gọi luôn đi? Bạn này đúng không? Ok. Ủa? Sao cái 3.5 Sonnet. Một câu trả lời rất là chính xác ha. Cho bạn một tràng vỗ tay. Không, thật ra là bạn này trả lời đúng á. Bạn này trả lời không, một phần đúng là Cursor là một cái idea để em lập trình, và trong đó nó có tích hợp con Cloudy 3.5 Sonnet. Ok. Chia đôi cái áo ra đi. Ủa bạn này có áo rồi hả? Anh hỏi là RB đâu phải hỏi phần mềm thởm. Anh hỏi là LM. LM thì nó là model mà. Nó là model. Anh hỏi LM mà. Có ai nghe không được là anh nói là LM không nhờ? Không chưa đồ án.
Ok. Sao? Cái thôi, cái. Ủa nhưng mà bạn đó có rồi. À, thì ngoài cái việc mà mình sử dụng những cái ứng dụng LLM mà mua của bên thứ ba như là OpenAI hoặc là của Laude ha, thì ở đây chúng ta có một số cái leaderboard về open source. Ở đây á, là sẽ tập trung những cái mà LLM open source mà cho kết quả tốt nhất, và hiện nay á, là dựa trên đánh giá của các bài test á, thì cái top 1 là OpenCode ha. Rồi, thì tương tự như là Cursor 3.5, Cursor.com thì anh cũng build một cái ứng dụng mà nó sử dụng Laude 3.5 Sonnet ha. Và gần như là Cursor làm được gì thì cái ứng dụng này làm được những cái tương tự. Tuy nhiên là nó có thể tốt hơn nữa, là nó có thể sử dụng được những cái hình ảnh. Thì ở đây anh sẽ demo cho các bạn xem một cái quá trình mà anh thử anh load một cái UI ha. Thì bây giờ chúng ta sẽ thử làm một cái giao diện của ChatGPT, nhưng mà giao diện login thôi ha. Ok. Bước đầu tiên á là mình sẽ mở cái trang web đó lên, mình capture nó lại. Anh cũng không biết là nó work hay không nha, lỡ nó không work thì thôi nha. Cái đó anh nói giỡn á. Ok. Ok, thì hồi nãy anh chụp hình á thì nó bảo là mình mới chụp tấm hình nè, vậy có muốn đính kèm nó vào hay không? Mình thử ok nó làm được không ha. Rồi. Và bây giờ anh sẽ yêu cầu có một câu đơn giản thôi. Không nên đọc lên nha mấy bạn. Dạ trời. Ok, nó tạo xong rồi ha. Nó cũng trả lời được bằng tiếng Việt luôn ha. Rồi giờ mình thử coi là nó chạy không ha. Do mình đang kêu nó lên khá là bự á, cho nên hơi khó nhìn nha, các bạn tưởng tượng được rồi. Ok. Wow. 3 giây không mấy bạn? 3 giây hay lâu không? Yeah. Thì ở đây á, các bạn có thể thấy là mình có thể tạo ra một cái UI đăng nhập trong khoảng vài giây. Và gần như á, là những cái thứ mà mình cần chỉnh sửa là mình cần thêm cái logo. Hoàn toàn có thể là chỉnh sửa rất là nhanh chóng, hoặc là mình có thể là kêu con AI này nó sửa cho mình luôn. Bây giờ mình nói là gì? Rồi. Đã kêu mình là gì? Để thêm logo vào cái nút đăng nhập. Bạn có thể sử dụng gì đó. Ok chưa? Rồi nó thêm xong rồi nè mấy bạn. Giờ mình thử nó vô không ha.
Nhưng mà ở bên dưới á, nó có kêu là cái gì? Đảm bảo rằng các tệp Google logo nè, Microsoft logo nè, Apple logo nè phải có cùng thư mục. Thì ở đây á, là trong lập trình HTML á, thì mình phải thêm các hình ảnh một cái thủ công ha, nó không có sạch. Đó, thì bây giờ mình thử ha, coi nó sửa là như thế nào ha. Ok, nó thêm logo cho mình này nè. Nhưng mà do mình chưa có những cái hình đó ở trong cái thư mục của mình đó, cho nên là nó đang hiển thị vỏ ở đây, nhưng mà nó đã xuất hiện hình rồi ha. Thì đây là cách mà mình dùng AI để hỗ trợ mình coding nhanh hơn. Thay vì mình phải ngồi code từng dòng, từng component, thì bây giờ mình chỉ cần hỏi AI và AI nó làm phần này là đơn giản ha. Phần này mình xem nó là đơn giản. Còn những phần phức tạp hơn, ví dụ như thêm logo cho đẹp nè, hoặc là chỉnh sửa những cái file CSS sao cho đẹp nè, thì cái đó mình phải tự chỉnh sửa lại. Và đó là cái mà anh muốn trình bày với mấy bạn ở phần tiếp theo. Đó chính là liệu AI nó có thể thay thế mình hay không. Ok. Thì trước khi đi vào nội dung chính á, thì mình bàn qua một tí xíu về cái quá trình mà hồi xưa giờ mình làm việc ha. Trước khi mà có AI Assistant thì mình làm gì? Có phải là mình làm như những bước anh liệt kê ở đây không? Đầu tiên á, là mình sẽ print cái statement đó ra, coi mình có lỗi chỗ đó hay không. Nếu mà có lỗi thì sẽ lỗi gì? Hoặc là mình dùng những cái debugger tool trong những cái IDE như là IntelliJ, PyCharm, thì nó sẽ có những cái debugger tool tích hợp, nó sẽ giúp mình phát hiện cái lỗi nhanh hơn. Hoặc là mình đọc line code của mình ha, ở phần số 3 này mình đọc line code của mình, coi là mình code chỗ nào chưa ổn mình code lại. Cái phần quan trọng nè, writing unit test, thì gần như là trong khi mình làm việc thực tế ở ngoài công ty ha, các xí nghiệp á, thì mình phải xây dựng các unit test để khi mà mình build một cái chương trình đó, đảm bảo rằng là nó sẽ work trên nhiều cái trường hợp khác nhau. Anh nhớ hồi xưa anh học môn phân tích thiết kế thực toán của cô Thương á. Ở đây có ai học môn đó không ạ? Giơ tay lên. Các đồng đạo giơ tay lên. Dạ. Không biết là cái số test case mà các bạn pass trong các bài thực hành của cô Thương là bao nhiêu? Không có ai hết hả? Có ai hết không? Có ai pass hết không? Ai pass hết giơ tay nào? Không có ai luôn hả? Ok. Đó là một trong những cái vấn đề mà cô Thương đã dạy mình khi mình là học, và mình biết được rằng là khi mình ra ngoài thực tế là không thể nào mình lập trình ra một cái chương trình mà nó có thể handle hết tất cả các trường hợp mà có thể xảy ra. Mình chỉ có thể viết được số lượng hữu hạn unit test thôi, và những cái số lượng đó là bắt buộc mình không thể sai được. Thì giả sử như bây giờ là mình tìm được những cái critical bug chẳng hạn, thì mình viết unit test cho cái critical bug đó, mà về logic nha, unit test là nói về logic thôi. Ok, thì AI nó có thể help mình cái việc đó, nó có thể tự động sinh ra unit test dựa trên cái code của mình. Rồi về cái phần số 5 và số 6 á, thì mình dùng một cái từ nó dân dã hơn đó, là ở đây có ai dùng Stack Overflow không? Khá là nhiều bạn ha. Thì trước khi có AI, khi mà mình bị lỗi thì cái đầu tiên mình search là Stack Overflow. Mình lên đó mình copy cái log, error log của mình đó, mình bỏ lên đó thì mình sẽ biết được là maybe là mình sẽ fix được ngay cái dấu tích xanh đầu tiên, là mình sẽ fix được cái lỗi đó luôn.
Thì bây giờ á, khi mà có AI rồi ha, thì sẽ thay đổi một chút. Hiện tại cái việc đầu tiên á, hết pin rồi, hết pin rồi. Dạ, cái việc đầu tiên á là mình không lên Stack Overflow nữa, mà mình sẽ hỏi ChatGPT, có phải không ạ? Trong room của mình có ai hỏi ChatGPT đầu tiên không? Có hả? Cool. Đó là cách rất là thông minh ha. Tuy nhiên á là mình sẽ bày cái vấn đề nếu mình quá lệ thuộc vào ChatGPT thì sẽ như thế nào ha. Thì đầu tiên á, ChatGPT nó có thể giúp mình những cái gì? Đầu tiên á, nó sẽ xác định cái vấn đề của mình. Tiếp theo á là nó sẽ thu thập những cái thông tin. ChatGPT hiện nay á, là nó có thể truy cập vào dữ liệu real-time của web để nó trả lời cho mình. Nó sẽ xem coi là trên cộng đồng internet á, là có ai bị lỗi giống mình hay không. Nếu có thì nó reference ra. Rồi thì việc hỏi ChatGPT như vậy á là nó giúp mình, đầu tiên mình feedback nhanh hơn. Mình không cần phải là đọc xem coi là cái phương pháp nó có tốt hay không, mà thằng GPT nó thể gợi ý cho mình cái phương pháp tốt nhất, mình bay vô mình try liền luôn. Tuy nhiên á là có một số cái nhược điểm mà nếu mà mình lạm dụng GPT quá nhiều thì nó sẽ xảy ra. Đầu tiên, khi mình dùng GPT á, như hồi nãy anh làm á, anh copy and paste thôi mà, anh không đọc code, anh chỉ biết nó chạy được thôi. Thì đầu tiên đó là anh không hiểu nó có cái gì hết, đúng không? Khi mà mình thực thi cái hành động đó thì mình sẽ có một cái sự hiểu biết rất là ít về cái đoạn code đó. Nếu mình không phải là web developer, mình không có học về HTML thì mình sẽ không biết. Mà khi mình làm việc á, hoặc là mình làm việc nhóm, hoặc là mình làm đồ án á, mình lạm dụng nó, tức là mình chỉ thấy nó chạy được và mình báo cáo, thì khả năng rớt môn rất là cao. Bởi vì khi cô hỏi ví dụ cái component này em làm như thế nào, mình không biết, mình sẽ gãy ngay, đúng không? Và một cái yếu điểm thứ hai mà khi lạm dụng ChatGPT quá nhiều thì mình sẽ không biết được là chất lượng của cái câu trả lời hoặc là cái gợi ý của nó tốt hay không. Tại vì mình bản chất là mình đã không hiểu vấn đề rồi, thì làm sao mình biết được là nó có tốt hay không, đúng không? Thì đó là cái điều mà lạm dụng AI nó có thể làm cho mình trở thành như vậy ha. Rồi những cái vấn đề mà dành cho doanh nghiệp đó thì nó sẽ lớn hơn nhiều. Nó về security ha. Thì khi mình hỏi ChatGPT đó, hoặc là mình hỏi bất cứ một cái nền tảng nào tương tự, thì mình submit cái code đó lên trên cái nền tảng của công ty đó chẳng hạn, họ sẽ thu thập cái dữ liệu của mình. Thì có một số công ty á, là họ nghiêm cấm cái việc đó. Hiện nay á, là rất là nhiều công ty ở Việt Nam nghiêm cấm sử dụng Copilot hoặc là ChatGPT để làm việc, bởi vì người ta sợ là mã nguồn có thể bị rò rỉ ha. Rồi đó là những cái mà gần như là lạm dụng ChatGPT sẽ bị. Và cái vấn đề là làm sao mình dùng AI cho đúng để nó giúp mình dùng cái từ là mổ như hổ mọc thêm cánh, chứ không phải là hổ có cánh rồi bị bẻ gãy ha. Tức là bây giờ mình là một good engineer, mình coding rất là khủng, mình làm rất là giỏi. Tuy nhiên khi mình dùng GPT, mình dùng AI thì nó sẽ giúp mình làm việc nhanh hơn. Và khi nó đưa ra một cái gợi ý cho mình á, thì mình biết xem là cái gợi ý đó tốt hay chưa, nó có work hay không, nó có những cái vấn đề liên quan về security hay không. Rồi mình sẽ debug nó chẳng hạn. Mình có thể chủ động edit trên cái đoạn code nó suggest chẳng hạn. Thì đó là những cái mà khi mà các em hoặc các bạn xây dựng được cái tư duy cho mình như vậy á, thì sau này chắc chắn các bạn sẽ không bị thay thế bởi AI. Đó là những
cách mà mình ứng dụng AI hiện tại ha.